đâu. May quá, chả biết là lâu ngày không đến thì chả biết là đệ có ở nhà không. Nhà mở cửa vậy mà đi đâu hết rồi? Đệ ơi! Con ơi! Anh gọi cái gì vậy? Bà là ai đấy? Mà tôi đang đi tìm thằng đệ con tôi mà. Nó ăn cà rốt là nó nhiều vitamin A lắm đây này. Đây này cũng có củ là được củ đầu tiên sắp nhẹ nữa rồi. Ngày nó nắng quá nó không củ đâu, nó không đâu. Được củ nhỏ nhỏ vậy mà. Cái này là rau sạch. Này cũng được này, nó nhỏ nhỏ như vậy cái nào rồi còn nó ăn. Cũng đào cho nó mấy củ. Đứt rồi đấy. Đứt đi thôi. Củ to thì lại sứt rồi. Chắc đứt quá. Trời ơi, xíu xíu. Cây xoài kia được mấy quả nhanh lớn kìa. Quả này lớn tướng rồi.
số lưới này mình về mình sẽ vây xung quanh cái chuồng và sẽ mua một số lưới nhựa nó để vây xuống sông cho vịt nó khỏi bơi đi xa. Bia à? Bia ơi, ăn củ chuối. Ôi trời ơi, hôm nay nhìn BB khác bữa trước quá nhỉ. Ông bạn Thomas của tôi đưa BB đi chăm sóc sức khỏe mà người ta nói là không không chữa được cái lưng cho BB à, không chữa được đôi chân. Tội nghiệp BB nha. Người ta cắt hết lông như thế này cho nó nhìn được sạch sẽ đúng không BB? Mùa này có mát mẻ không? Cắt ngắn như vậy cho mát nha, cho sạch sẽ nhá. Môi trường ở đây toàn có đất không nên là để lông dài dính nhiều đất quá bẩn đúng không? Cắt sạch đi cho nó gọn, mỗi lần tắm cho nó nhanh sạch lông nhá, mỗi lần tắm cho nó mát nhá. Thôi cũng phải thông cảm vậy, bây giờ không có cách nào để chữa cho BB có thể đi lại bình thường được nên là hơi thiệt thòi một chút, khó vậy nhá. Mà hôm nay mẹ Huyền đi đâu rồi? Mẹ Huyền đi làm rồi à? Đợi tí nữa ta vào nấu cơm ăn nhá. Đợi mẹ Huyền về ăn cơm nhá.
Thôi, để có khi chơi đi. Để làm nốt cái chuồng gà nhá. Đi chạy về kia ngồi cho mát đi. Qua kia đi nhá. Qua bên kia ngồi cho mát được ngồi nắng. Đi nào. Qua bên kia đi nhá. Đi này. Sang đây ngồi cho mát nhá. Ngồi đây nhá. Đấy. Bé mẹ à bữa nay nó cuối năm rồi chuẩn bị lên lớp 1. Chắc là nó thích lắm. Nào cũng thích rồi con được lên lớp 1. Bữa nay lại đi học liên tục. Nó không có cái cơ hội. Thôi đưa bằng này, mang lên cho cháu nó, mang xuống cho cháu nó ăn. Ôi, may quá. Chả biết là lâu ngày không đến thì chả biết là có đệ có ở nhà không, đang mở cửa vậy. Biết đệ có ở nhà không. Nhà mở cửa vậy mà đi đâu hết rồi. Đệ ơi! Con ơi! Đệ ơi! Con ơi! Ai vậy? Anh gọi con nhà mình kìa. Ai đây? Ai vậy? Ai gọi cái gì đấy? Ai gọi cái gì vậy? Bà là ai đấy? Mà tôi đang đi tìm thằng đệ con tôi mà. Nhưng mà bà là ai mà bà lại bảo là thằng đệ là con nhà bà? Vậy bà là ai mà đây là tôi đi tìm con tôi. Con bà? Thằng đệ đó là con bà theo một cái hình thức nào? Đệ là con tôi, là con rể của tôi. Con rể à? Mà thằng đệ nhà tôi đã lấy vợ đâu mà nó lại là con rể của bà.
thì là ngày trước ấy là con thằng Đệ là con rể của tôi, mà nó có nhà không hay nó đi đâu rồi bà? Ngày trước thằng Đệ là con rể của bà hả? Mà bà là ai mà bà ở đây, mà bà có thấy con tôi nó đi đâu không? Thằng Đệ nó đi đâu rồi bà? Không biết là bà cho đây hỏi này. Nếu không phải thì tôi xin lỗi bà trước nhé. Vậy bà có phải là mẹ của con Thủy mà bảo là vợ thằng Đệ ngày trước không? Sao bà lại bà biết con Thủy là con của tôi? Thì cũng qua thằng Đệ nó nói mà. Chứ Vậy còn tôi cũng đã biết mặt nó làm sao đâu. Vậy à? Ừ. Mà làm sao mà lại thằng Đệ lại nói con Thủy với bà? Thì là chuyện gia đình mà bà. Vậy à? Vâng. Vậy là bà với lại Đệ quen lâu rồi thì? Vâng. Tôi là mẹ đẻ của thằng Đệ đấy bà ơi. Vậy à? Vâng ạ. Còn tôi không biết. Đến đây tôi biết bà. Thì hôm nay tôi cũng biết là bà là mẹ vợ cũ của con trai tôi. Vâng. Vâng. Vậy tôi mời bà vào trong nhà. Dạ vâng. Vâng. Bà vào đây. Xem được mắt. Bà ơi, bà vào đây. Bà ơi. Dạ. Mời bà vào đây. Dạ vâng. Bà ngồi đấy để tôi kiếm cốc nước uống. Mời bà ngồi đi. Vâng. Bà ơi. Dạ Bà vâng. mời nước đi. Vâng. Mời cái cốc nước cho mát. Vâng. Bà ơi. Dạ. Mời bà mời nước đi. Dạ vâng. Bà mới nước đi bà. Vâng. Bà cứ kệ tôi mà. Bà ơi bà, ngày trước ấy, Đệ nó bảo là nó mồ côi, mà sao bây giờ lại bảo là có mẹ? Thì tôi cũng đang hơi tò mò tí. Tôi hỏi bà xem là bà là sao với lại Đệ. Bà ơi, thì đúng là tôi là mẹ của thằng Đệ, nhưng mà đúng là nó nói mồ côi là nó đúng. Giờ cứ nhắc lại những cái đoạn này là tôi đau lắm đấy bà. Vâng, cho nên là nó mồ côi thật. Cái lúc nhỏ đúng là tôi để nó mồ côi. Trong cái lúc đấy mẹ con tôi quá là khó khăn, thì tôi đi làm để cũng mong là kiếm lại cái nguồn sống cho mẹ con, nhưng mà cuộc sống thì nó không như ý. Thôi nhưng mà bà ơi, chuyện nó cũng dài lắm, thôi ta nói chuyện hôm nay đi. Còn bà cứ biết tôi là mẹ đẻ của thằng Đệ thật. Vâng. Vậy bà nhé. Vâng, bà mời nước đi. Vâng, bà mời nước đi bà. Vâng, mời bà. Bà ơi, tôi cũng không phải là tên một tò mò đâu. Tôi cũng phải tôi thử hỏi bà xem ngày trước bà ở đâu mà bà về đây. Vâng, bà hỏi thì tôi cũng nói, nhưng mà thật ra là cái chuyện nó cũng rất buồn. Tại vì là trước đây tôi đi nước ngoài để làm ăn, mong có một cái nguồn kinh tế để về để mẹ con sinh sống, nhưng mà đi nó không được như mong muốn. Vậy cho nên là bao nhiêu năm mà tôi vắng nhà và thằng Đệ đúng là có mẹ mà nó mồ côi, cho nên là tôi thương nó lắm. Cho nên là chỉ mong là ở bên nước ngoài, nói thật là tôi còn không có một cái nguồn tin nào từ con nó là còn như vậy nữa cơ, cho nên là tôi rất đau lòng. Nếu như bây giờ tôi về tôi nhìn thấy nó là tôi đau lắm, cho nên là bà cũng không cảm. Chứ còn tôi đúng là mẹ đẻ của nó, mà tôi bỏ nó đi lúc nó mới có mấy tuổi đầu thôi bà, cho nên nó bảo nó mồ côi là nó đúng, chứ cháu con tôi nó không sai câu nào đối với bà đâu. Vâng. Vậy mà Đệ nó chả nói gì với tôi đâu. Vậy cái cuộc đời của mẹ con nhà bà cũng vất vả, nên là thôi thì bây giờ may mà bà về đến đây là được rồi, mẹ con đoàn tụ với nhau. Vâng, đúng rồi bà. Thì tôi nghĩ rằng tôi bỏ nó từ tấm bé để tôi đi làm,
Và cả một cái giai đoạn ấy tôi không hề có tin tức gì về với nó hết. Tôi không biết gì về nó lớn lên như thế nào hết. Cho nên là nó không dám nói. Mà chắc là lúc đấy nó đã xác định nó mồ côi hẳn, nó không có mẹ rồi đấy bà. Nó đã mất bố từ sớm. Mà cho nên là bây giờ mà về mà có như thế nào thì tôi không có quyền để qua oán trách nó một điều gì hết. Thì cũng mong bà là bà thông cảm cho nó cái giai đoạn mà cái nó làm con làm rể của bà ấy. Nhưng mà tôi cũng rất buồn là khi về đến đây thì nó bảo là nó đã có một đời vợ trước rồi. Mà cũng tôi mới nghe một phía từ nó thôi. Nó bảo là vì hoàn cảnh của con khó khăn lắm, cho nên là vợ con nó bỏ nó đi bà. Cho nên là tôi thương nó lắm. Bà ơi, tôi với bà từ nãy giờ để gặp nhau để cứ mãi hỏi thăm nhau. Vậy hôm nay bà ra đây có việc gì không? Bà gặp cháu Đệ thì bà cũng hỏi nó cái gì đấy? Tôi như vậy là cũng tại vì là chuyện của chúng nó nên là bây giờ tôi ra đây gặp Đệ. Thì vì chuyện của con Thủy nhà tôi nó hư quá cho nên là Đệ nó khổ. Thủy như vậy là làm tội nó, làm tội thằng Đệ, cho nên là để cho thằng Đệ nó vất vả. Bà tính tôi bảo mà nó chả nghe đâu, nó chả hơi nghe một tí nào, mà nó tham giàu quá, nó cứ lồng quanh múa lộn để cho thằng Đệ khổ tâm. Tôi cũng chả biết là hai vợ chồng nó ly hôn đâu. Tôi cứ bảo con Thủy nhà tôi ấy là thằng Đệ nó tốt nét lắm, đừng bỏ nó. Nhưng mà sao mà hai đứa nó làm sao nó lại đi viết đơn nó ly hôn. Tôi chán lắm bà. Mà bây giờ thì tôi thương cái thằng Đệ, mà tôi bảo nó rồi. Thằng Đệ nó đến nó tìm mấy lần mà con này nhà tôi nó long loàn. Nó đi hết chỗ này, nó đi chỗ kia bà. Nó chả hơi nghĩ gì đến nhà cửa gì cả. Đệ nó khổ tâm. Nó đến ở tôi nó bảo mẹ kêu Thủy về đi, cho con đi, để vợ chồng làm ăn. Mà nó có nói gì đâu, nó không đi điện về cho tôi. Nó chả báo sao cả. Làm thành thử ra hai đứa nó ly hôn. Khổ tâm. Tôi chả muốn đâu. Mà chúng nó như vậy là bỏ nhau vậy. Bà ơi, tôi cũng nói nhiều lần với con tôi rồi mà chả được. Thì như vậy là thấy con thằng Đệ nó đến tìm con Thủy bao nhiêu lần để nó ly hôn đi, để nó tìm người khác. Nhưng mà tôi cũng rất mừng là nó cũng kiếm được người phụ nữ khác. Thì tôi cũng mong cho nó để đũa qua đôi để nó làm ăn. Nhưng mà tôi cũng muốn là để cho nó giải thoát cái cảnh của con Thủy nhà tôi đi. Vâng, khổ lắm, bảo mà không nghe. Vâng. Thì bà, cái lương tâm cha mẹ ấy thì cũng không ai muốn cho con cái mình dở dang hết. Cha mẹ nào thì cũng muốn cho con có cái bước đi trọn vẹn trên đời. Nhưng mà tất cả những cái gì thì cũng ngoài cái sự mong muốn của mình. Cho nên là nó xảy ra cái chuyện như vậy rồi. Thì bây giờ thì tất cả là chuyện nó đã rồi mà bà. Chứ còn thì cái lúc mà chúng nó ở nhà hay nó lấy nhau thì tôi cũng không có ở nhà được. Cho nên tôi cũng không có quyền trách con tôi, hay là cũng chẳng có quyền để trách con bà. Nhưng mà bây giờ thôi, bây giờ ta là người lớn với nhau cả mà. Cứ cho là duyên chúng nó không còn đi thì thôi, giải thoát cho nhau đi, để rồi là mỗi đứa nó có mỗi một cái lựa chọn một cái con đường hạnh phúc khác để ổn định cuộc sống. Chứ bây giờ tôi với bà mà cứ ngồi đây để tiếc, để nuối thì cũng chẳng đem lại gì đâu bà. Thôi, bà cũng vui lòng vậy. Thì nếu mà được ra thì bà cũng cứ coi thằng Đệ như nhà tôi, như con của bà vậy, cũng có sao đâu bà. Tôi chỉ muốn như nó là thằng Đệ nó làm ăn ấy, cho nó khỏi khổ thân nó. Và tôi cũng tiếc lắm. Vâng, tôi tiếc nó lắm cơ. Cái nét của nó được. Cho nên là tôi tiếc, tôi chỉ trách con tôi thôi, tôi không trách gì thằng Đệ đâu. Vâng. Thì tôi cũng cảm ơn bà. Vâng. Vậy thì bây
giờ ta cứ ngồi đây để nói thì nó cũng không đem lại một cái gì nữa, nhưng mà cứ nói nhiều thì tôi lại thấy quá thương thằng đệ nhà tôi. Và tôi cũng về đây từ trước Tết ấy. Vâng, nhưng mà cái con Thủy thì tôi chưa gặp nó bao giờ, cho nên là mà thằng đệ thì bây giờ ấy nó cũng đã có người phụ nữ khác rồi, nó cũng chọn con bé ở dưới kia rồi, con bé Huyền dưới kia rồi, cho nên là thôi thì bây giờ đã đường ai nấy đi ấy, mà cũng đã ly hôn rồi ấy, thì tôi cũng mong muốn là bà cũng cứ coi thằng đệ nhà tôi như con của bà vậy, như ngày nào vậy bà, để chúng ta ra đường nhìn thấy nhau, để dễ chào nhau, chúng ta gặp nhau được thì nó để chào nhau một câu nó cũng vui, chứ còn bây giờ ta cũng chả có cái gì để mà tôi với bà thì thật ra đúng là hôm nay cũng mới biết nhau, nhưng mà cũng buồn, buồn là hai đứa nó không ở được với nhau, thế bây giờ đứa nào cũng giang dở khổ sở, thì tôi cũng vậy thôi, bà cũng vậy thôi, cũng là cha là mẹ cả mà, thì cái gì nó đến thì ta cũng phải chấp nhận thôi, chứ không biết làm sao được đâu bà nhé. Thì bà cũng đừng buồn nữa. Bà ơi, nói vậy đấy, nhưng mà thực ra thì cũng tiếc là hai đứa con Thủy thằng Đệ nó không ở được với nhau. Thì bây giờ đường ai nấy đi rồi, nhưng mà thằng Đệ nhà tôi bây giờ thì nó cũng kiếm được người phụ nữ khác để chuẩn bị cháu tổ chức kết hôn. Nhưng mà con bé này thì nói chung là nó cũng rất là hiền lành, ngoan ngoãn, tốt nết, nhìn thấy chúng nó hạnh phúc tôi rất mừng. Bà cũng nói để bà mừng cho cháu bà nhé. Dạ vâng ạ. Vâng. Bà có gì thông cảm cho tôi nhá. Vâng. Không có để bảo là không nói gì đến con cái. Vâng. Mà tôi nói nhiều rồi mà nó chả bảo, chả nói được. Tôi buồn lắm mà tôi tiếc lắm cơ. Nhưng mà hôm nay thì nếu mà bà gặp thằng Đệ thì có nội dung việc gì đấy có quan trọng không bà? Bà ơi, hôm nay là ý là tôi đến tìm thằng Đệ để nói đến chuyện con Thủy. Tôi tìm con Thủy mãi rồi mà chẳng thấy nó đâu. Cho nên là tôi đến tôi tìm Đệ xem. Bà ơi, tôi đến đây tôi tìm Đệ là xem, hỏi Đệ xem là có thấy con Thủy nó về đây không. À. Vâng. Nhưng mà sao con Thủy nó lại về đây? Chúng nó cắt bỏ nhau rồi mà. Thì tôi chỉ sợ là nó đi lung tung xong nó lại quay trở lại. Mà sao bữa nay nó lại đi lung tung vậy? Tôi nói ra thì tôi xấu hổ. Có lẽ con Thủy nhà tôi nó bị quả báo rồi. Nó theo cái thằng ở thành phố. Nó như vậy là bây giờ thằng thành phố nó lừa cho rồi. Nó đi lang thang rồi bà. Đây thằng con Thủy nhà tôi nó chê thằng Đệ nghèo. Bây giờ nó theo thằng ở trên thành phố ấy. Giờ thằng thành phố nó lừa cho rồi. Đi lang thang rồi. Trời ơi, đi lang thang. Nhưng mà nó đã về nhà bà lần nào chưa? Nó chẳng thấy nó về đâu bà. Mà sao bà lại biết nó đi lang thang? Tại vì là nó đi xong là bắt đầu nó thấy thằng Đệ đấy. Nó nói là ngày trước ấy là chia cũng đắt gì mà. Chắc là nó về để về thằng Đệ, để nó lại làm khổ thằng Đệ thôi. Bà ơi, tôi con Thủy nhà tôi ấy nó bị thằng kia lừa, cho nên là con kia nó nghĩ quẩn, cho nên là tôi sợ đấy. Nó như vậy là sao thì tôi ngày trước nó bảo nó đến chỗ ông Đệ, cho nên là tôi tưởng là nó về đây, nên là tôi đi xuống đây tôi tìm nó. Giờ người nó cứ lung tung thôi bà. Bà ơi, cái bữa mà tòa án đấy, tôi nghe là nó nói với tôi là tòa án chia cho nó cũng đắt ở đây này, cho nên là có khả năng nó hết tiền rồi, cho
cho nên là bây giờ nó về nó hỏi cái đất này của nó ở đây cái đệ đấy, cho nên vâng. Ra vậy hả bà? Vâng. Nói thật với bà thì cái đất đây này, nó là đất của ông bà nội thằng Đệ cơ. Tôi cũng là chỉ là người thừa hưởng, mà thằng Đệ cũng là người thừa hưởng đời thứ 3 rồi đấy. Nhưng mà tại vì là cái lúc mà thằng Đệ nó lấy con Thủy ấy, thì tôi đi vắng. Cái quyền mà thừa kế thì có lẽ là nếu như mà đưa ra luật mà xét ấy, thì nó một là nó không có cái tài sản chung. Vâng, không có tài sản chung, chưa có con chung, chưa có tài sản chung. Đây nó là nhà của thằng Đệ, và nhà đất là của ông bà thằng Đệ, rồi cho đến đời bố thằng Đệ và tôi nữa là đời người thừa kế thứ 2, đến thằng Đệ là người thừa kế thứ 3. Nhưng mà tôi cái lúc mà tôi đang còn ở bên nước ngoài ấy, thì là con nhà tôi nó có điện sang, nó nói là mẹ ơi, ý là bây giờ chúng con ly hôn, thì bây giờ trước đây con cũng nói là bây giờ thôi thì cái miếng đất này là hai đứa được đứng tên, nhưng mà trong đấy theo con hỏi ý kiến của mẹ thì mẹ cho con xin ý kiến. Thì tôi có nói với nó là bây giờ thì dù sao đi chăng nữa thì người ta đánh kẻ chạy đi chứ không ai đánh kẻ chạy lại. Nếu như mà bây giờ mà chúng con cắt nhau sòng phẳng trên pháp luật của nhà nước, thì mẹ cho phép con là nói với quý tòa là sẽ chia 3 miếng đất này ra, trong đấy có một phần của mẹ vì mẹ đang còn sống, và một phần của con. Mẹ cho phép con được chia 1/3 cho vợ cũ của con. Nếu đồng ý thì mẹ cho phép như vậy, mà nếu không đồng ý thì mẹ sẽ không cho. Chứ còn thì thực ra ấy, cái này là vợ cũ của con tự bỏ đi, chứ không phải là con đánh đuổi. Nếu mà đúng như vậy thì mẹ cho phép con làm như vậy, thì chắc là con nhà tôi nó cũng trước tòa án chắc là nó cũng nói như vậy rồi đấy. Cho nên là chắc là chia ra 3 phần. Thì miếng đất này này, cái riêng cái thổ ở đây này là được 3 phần. Nhưng mà cái ao kia là đất canh tác đấy bà. Vâng, cái ao đó là đất canh tác. Chứ mà nếu mà chia là chỉ được chia đất thổ ở thôi, còn đất canh tác thì không được chia đâu. Vâng, vậy thì chắc là đất canh tác đây thì, nhưng mà khổ quá, nó lại đang nằm trong cái diện tích phải giải tỏa vì nó ở chân cầu bà. Vâng. Và thực ra thì cái miếng đất này là trước khi mà con bé Thủy ấy, nó lấy thằng Đệ là nó không có tên trong sổ đất đâu. Trong đấy là chỉ có tên của hai mẹ con nhà tôi thôi. Nhưng mà vì là con Thủy, trong cái lúc mà thằng Đệ nó muốn là con Thủy nó bỏ thằng Đệ rồi, mà thằng Đệ nó muốn là đi tìm hạnh phúc khác, thì con Thủy nó gây khó khăn. Gây khó khăn, nó không ký vào cái tờ đơn xin ly hôn. Cho nên là Đệ nó cũng xin với tôi, nó bảo là thôi thì bây giờ là mẹ cho con để chia ra làm 3. Thì tôi cũng nhất trí, để bảo thôi nếu như vậy thì con cứ chia ra làm 3. Thì trong đấy là có một phần của mẹ và một phần của con, thì để cho nó một phần. Thì nhưng mà thật ra thì bây giờ cái đất này ấy, bán thì lại không bán được, vì nó đang ở cái diện giải tỏa, chỉ có chờ nhà nước giải tỏa trả cái tiền đền bù đây thì nó mới có tiền thôi. Chứ còn thằng Đệ thì bây giờ nó cũng rất khó khăn, không muốn làm lại một cái căn nhà căn cửa để ở thì không được làm cả. Nó cũng khó, mà nó khó ở cái chỗ đấy. Chứ còn đúng ra là thằng Đệ nhà tôi bây giờ nó cũng muốn an cư để lập nghiệp lắm chứ. Chứ còn bây giờ mà bảo là về mà lấy tiền thì thực ra đất này bây giờ đem ra với xã hội thì có được bán đâu bà, nó nằm trong diện giải tỏa mà. Thực ra là cái miếng đất này bây giờ đúng là tôi thiết nghĩ là nó cũng không có cái giá trị gì đâu bà. Chờ nhà nước giải tỏa thì họ tính theo giá của nhà nước. Chả biết nó được bao nhiêu đồng, chưa thấy họ nói, họ chỉ bảo là không được sửa chữa, không được làm nhà. Để rồi họ giải tỏa thì nhà tôi cũng trông chứ. Thằng Đệ nó bảo bây giờ nếu mà không an cư thì lấy gì để lạc nghiệp. Cho nên thôi thì cứ biết đang chờ vậy thôi bà. Rồi tôi cũng biết con Thủy nhà tôi rồi, nó tham lắm bà, từ xưa đến giờ cơ, chứ không phải là bây giờ đâu. Cho nên là thôi bà thông cảm vậy. Để thằng Đệ nó đã nói bữa trước ấy, cho nên là nó bây giờ nó đi lung tung rồi nó
nó không có hồn, nó hồn mà người nó không có người, cho nên là nó về nó chắc là nó không có tiền tiêu, cho nên là bây giờ nó về nó lại hỏi cái số đất đấy thôi bà. Bà, tôi thấy nó bảo có đất ở đây đấy, rồi là nó ra đây nó lại hỏi thằng để bây giờ ấy nó hết cách rồi, cho nên là bây giờ nó trong khi đó ấy là lấy vợ là lấy là thằng đệ lấy vợ là có cái nhà này rồi, có đất này rồi, cho nên là chính lẽ là con Thủy không được cái gì hết, nhưng mà bây giờ nó ra nó đòi đấy, nó ra nó bảo là chia cho nó nó làm kho rễ, nó làm kho rễ cho thằng đệ là phải ký tá cho nó, cho nên là bây giờ tôi tưởng là nó ra đây, nó cho nên tôi mới ra đây nó tìm nó đấy chứ bà. Vâng bà, con Thủy nhà tôi nó tham lắm, tôi tưởng nó ra đây nó đòi vùng đất để nó bán nó lấy tiền, bây giờ nó hết tiền rồi, cho nên là tôi tưởng nó ra đây nó đòi. Thế hôm nay tôi chỉ sợ nó lồng quanh thôi, tôi chỉ sợ nó tiêu cực ấy, cho nên là tôi ra đây tôi tìm. Thôi bà ơi, bà không phải lo đâu, bây giờ nó lớn rồi, nó đủ khôn để nó tính toán cuộc sống của nó chứ. Mình mà cứ đi theo nó mà lo thì lo sao hết được, không lo được đâu. Thôi, nhưng mà tôi tin là không bao giờ nó nghĩ quẩn đâu. Tại vì là nó phải biết cái đường đi nước bước của nó chứ. Cho nên bà đừng có lo. Rồi một lúc nào đấy mà nếu mà cô ấy ra đây thì tôi sẽ báo cho bà biết. Rồi bà, tôi cảm ơn bà. Vâng, cũng không sao mà, có gì đâu. Hãy mà cháu nó có ra đây ấy thì bà bảo hộ cho cháu cho tôi với. Rồi tôi lo lắm bà. Thôi, làm mẹ làm cha thì ai cũng lo cho con hết ý. Nhưng mà mình cũng không đi sau để mình lo tất cả được đâu. Bây giờ chúng nó cũng đã 3 mấy tuổi đầu rồi còn gì nữa. Không việc gì phải lo. Bà, tại vì là thằng kia nó lừa con Thủy, cho nên tôi sợ nó lừa nữa đây. Cho nên là tôi sợ con Thủy nhà tôi nó cuồng ý quẩn này, cho nên là tôi phải ra tôi tìm thôi bà. Không, bây giờ chúng nó khôn lắm. Nó đủ khôn để nó tính cuộc sống của nó đấy bà. Ta đừng có lo nhiều quá. Không lo hết tất cả những gì cho con cái được đâu. Tất nhiên là cha mẹ thì lo cho con bao nhiêu cũng chẳng thấy thừa đâu. Nhưng mà bây giờ mình có lo cho nó thì cũng không đủ đâu. Cho nên là thôi, có đi đằng sau được nó đâu. Bây giờ nó ở một nơi, mình ở một nơi, cũng chả biết nó ở đâu, mà ở đằng sau nó để lo thì không đủ, không được đâu. Thì bà đừng có lo mà mệt mỏi. Tôi chỉ biết động viên bà vậy thôi. Vậy bà ơi, vậy cảm ơn bà. Vậy hãy mà có gì thì bà thông cảm cho tôi tí. Thôi, vâng, không sao đâu bà. Vâng. Mình cũng là bậc cha bậc mẹ cả mà. Ai cũng vậy thôi, con tôi cũng vậy mà con bà cũng vậy thôi. Cho nên là nếu mà cứ có gì thì có thể thì tôi có thể là thông tin cho bà nhé. Dạ vâng. Vâng. Nếu mà cháu không có ra ấy thì bà cũng nói lại với cháu, mẹ cháu đang đi tìm. Rồi vâng. Rồi hãy mà có thế nào thì bảo đệ nó điện cho tôi tiếng. Vâng. Vậy thôi bà cứ yên tâm đi. Dạ vâng. Vậy thì bây giờ cũng muộn muộn rồi đấy, bà về hay là bà đang còn tìm cháu ở chỗ khác nữa? Bà ơi, tôi nói thực sự với bà này, bây giờ thôi tôi bà thông cảm vậy, nó cũng muộn muộn rồi, thì bây giờ tôi về tôi đi tìm chỗ khác xem là có nó ở đấy không. Vâng. Vậy thì bà về nhé. Dạ vâng. Bà thông cảm nhá, có cái nào bà thông cảm với tôi. Mà bà ơi, mà bây giờ cũng muộn rồi đấy, hay là thôi vì dù sao cũng là có những cái đoạn là thông gia đấy, là nhà chung mà bà ở lại đây ăn cơm với tôi một bữa. Các bà ơi, bà thông cảm vậy, bây giờ tôi phải cũng muộn muộn rồi, bây giờ tôi về tôi đi tìm chỗ khác tí, còn xem nó có con không, nó chỉ sợ là nó không có tự chủ của nó thì nó lại làm liều thì tôi khổ. Không sao đâu bà, nếu mà bà cứ ở đi hẹn bà dịp khác nhé. Dạ vậy bà thông cảm đi nhá. Vâng. Tôi về nhá. Vâng, vậy bà nghỉ nhá. Vâng. Bà ơi, tôi chào bà, tôi về nhá. Vâng, bà về nhá. Vâng.
quên mẹ lấy cái nón đã. Dạ vâng, vậy là xin cái nón. Vâng. Vậy bạn nghỉ nhá. Có thế nào vào thông cảm cho tôi đi nhá. Vâng. Ấy có gì thì bảo ông đệ nó báo cho tôi đi nhá. Vâng. Vâng. Vô còn nhà hư thật ý. Để mẹ khổ. Thằng đệ nó tốt vậy mà không giờ để ở với nhau. Để mẹ khổ. Đúng là tấm lòng người mẹ, ai cũng vậy thôi. Nghĩ là cũng thương cái bà này. Đến giờ này rồi vẫn còn khổ với con. Một tí con gái mà long đong lận đận. Tìm nó thì bây giờ biết nó ở chỗ nào. Mà cũng may đấy. Mà nó còn ví vào nó để nó ly hôn cho thằng đệ nó đi tìm hạnh phúc khác. Và giờ để thấy nó tìm được cái con tiền này. Thôi thì trước mắt thì cũng thấy là chúng nó biết thương yêu nhau, mình cũng mừng. Đúng là mẹ.
đệ nó lại về đây rồi này. Đang làm chuyện chuồng gà không biết đã xong chưa. Đi đâu nhỉ? Vẫn phòng ở kia. Đâu mà nó đang làm chuồng vịt người kia. Mẹ ra đây đó. Ừ. Mà sao mẹ không để con về con chở mà mẹ đi bằng gì ra đây vậy? Ôi mà con đang bận mà. Mẹ đi nhờ xe cái thằng trong kia không đến kia là mẹ xuống mẹ đi bộ ra đây. À vậy à? Xem con làm đến đâu rồi nào. Vâng, con đang chuẩn bị cắt mấy cột để giăng lưới. Xong hết rồi. Rất là rộng rãi ra mà. Mát mát nữa. Này chiều đại mát quá. Đúng là nó kéo tay. Hai đứa mà làm mới có. Ngày nay là xong cái chuồng vịt rồi. Phải đi mượn thợ thì có mà. Bữa nay thì tiền đâu mà chẳng đâu. Đây ơi, Dạ. ngồi lại đây nghỉ tí mẹ nói cái này cho nghe này. Vâng. Có chuyện gì về mẹ? Cứ ngồi đây mẹ kể cho nghe này. Cứ ngồi đây nghỉ tí này. Để cho mát đi không kể cho mẹ nói chuyện này cho nghe này. Có chuyện gì về mẹ? Hôm nay ấy, mẹ đang Thủy ấy, ra để tìm con. Mẹ có Thủy ra tìm con đó mẹ? Ừ. Bà ấy tìm con có việc gì vậy mẹ? Ý là bà nói là có nghĩa là con Thủy là bây giờ là nó bị giống như là bị người ta lừa ấy. Thì cái người tình của nó trước đây là lừa nó rồi mà bây giờ là nó bị mất với cái người đó một số tiền lớn. Thì bây giờ nó giống như là nó giống như là nó dở điên dở lại cái nó giống như nó mất tiền. Nó Thủy ấy, là nó bị cái thằng bồ của nó đấy là bỏ nó rồi. Bồ của cô ta bỏ thì đâu có liên quan gì tới con đâu mẹ. Ừ thì nó không liên quan gì đến con, nhưng mà ý là nó bị bồ bỏ nhưng mà lại không phải là chỉ bỏ không đâu, mà còn lừa của nó một số tiền. Rồi bây giờ nó bị mất tiền ấy, rồi nó tiếc tiền ấy, rồi nó nghĩ đến nó toàn nghĩ tiêu cực ấy, rồi nó đi lung tung ấy. Nên là bà tưởng là nó ra chỗ con để nó hỏi con để nó vay tiền. À. Thật ra thì cô ta bị như vậy cũng là hậu quả của cô ta phải gánh chịu thôi mẹ. Thì bà ấy cũng bảo là con Thủy nhà tôi bây giờ giống như là nó bị quả báo ấy. Bà cũng có nói vậy, nhưng mà thì mẹ cũng chỉ biết vậy thôi. Nhưng mà nghĩ cho cùng thì cô ta cũng là người đáng thương nữa. Vì cũng lòng đồng này đây mai đó, đến bây giờ cũng gần như là già rồi mà còn bị như vậy nữa, gia đình thì không có. Bà ấy cũng chỉ đoán là hay là nó bây giờ nó hết tiền để nó tiêu rồi đấy, và nó ra có thể là nó... Mẹ của con Thủy ấy là bà ấy nói là có nghĩa là cái lúc mà các con đi hôn ấy là con Thủy nó có được chia một phần đất ở trên cái thổ nhà mình trên ấy. Thì bà nghĩ là có thể bây giờ nó không còn tiền nữa thì nó có ra nó đòi con cái chỗ tiền miếng đất ấy. Nhưng mà mẹ cũng giải thích với bà ấy rồi, đất thì đang ở diện giải tỏa thì cũng chưa có gì hết.
Thì bây giờ khi mà đã vào quy hoạch rồi mình cũng không có tự bán được, Đúng rồi mà đấy. chỉ đợi nhà nước họ đã hoàn thiện hồ sơ rồi thì họ mới đền bù cho mình thôi. Đúng rồi, hôm nay thì mẹ cũng giải thích với bà như vậy rồi đấy. Vâng. Thực ra ấy, bà ra bà ấy đi để tìm con ấy là để bà hỏi xem là con có gặp được con Thủy không. Chứ còn thì bây giờ thì bà cũng không có một cái ý định gì hết, nhưng mà mẹ cũng giải thích tất cả những cái chuyện rồi bà cũng kể về những cái chuyện trước đây là vì là nó cũng kiểu là nó tham thú phụ bẩn ấy, nó chê con nghèo nó bỏ nó đi và bà nói không được. Thì bà cũng nói là bà cũng thương con lắm. Bà ấy bảo là bà cũng rất quý cái tính thằng Đệ nó ngoan hiền, mà con nhà bà thì bà nói nó không nghe. Bây giờ thì dù sao đi chăng nữa thì nó cũng là con, nó có hư nó cũng là con. Bà thấy nó bị như vậy thì bà lo là lỡ là nó nghĩ quẩn ấy, thì bà đi tìm con bà ấy thôi, chứ bà cũng không có cái ý gì mà ra tới nhà ta là bà không có cái ý định gì là kia khác đâu. Nhưng bà chỉ biết Vậy là hóa ra bà ra tìm con là gái để bà ấy thôi. sẽ Ý hỏi là xem tìm tung tích. con để hỏi xem là con Thủy nó có ra nó gặp con lần nào chưa. Vâng. Chứ không phải là bà ra tìm con là để hỏi xem chuyện đất ai Bà của cô không ấy. có cái mục đích ấy, nhưng mà bà nghĩ là như vậy thôi. Bà chỉ đoán là trước đây nó có được chia một miếng đất, một phần đất ở nhà ta đấy. Vâng. Nhưng mà mẹ cũng nói là phần đất này nó là đất giải tỏa rồi, thì chả biết là nó đã hiểu vấn đề ấy chưa thôi. Chứ còn thì hôm nay thì bà cũng biết mẹ mà mẹ cũng đi biết bà ấy. Yeah. Thì chắc chắn là vấn đề của mảnh đất thì cô ấy cũng biết rồi mà, nên là chắc chắn là cô cũng không có ra đây tìm mình ở đâu, cũng chả có gì còn liên quan nữa mà. Thôi cái đấy thì cũng còn tùy, nhưng mà bà ấy nhắn này bà bảo là nếu như mà có một lần nào đấy mà con gần hay sớm muộn gì mà con gặp được con Thủy thì con cũng báo cho bà ấy biết với, để cho bà ấy yên tâm với, bà cứ sợ nó nghĩ quẩn thôi. Vâng, đương nhiên rồi. Dù sao con đang có số điện thoại của bà mà. Bà cũng nhắn lời bà ấy bảo là thương con lắm, nhưng mà bây giờ thì tất cả những việc đã rồi, thì thôi con bỏ ba đi. Vì giữa tình cảm với con và cô ấy là không còn thôi, chứ bố mẹ của cô ấy đang quý con lắm nhỉ. Và con cũng vẫn coi ông bà ấy như bố mẹ của mình. Thì hôm nay bà mới nói thì mẹ cũng nói với bà như vậy đấy. Mẹ cũng bảo là thôi bây giờ nếu mà các con đã hết duyên rồi thì bà cũng cứ coi thằng Đệ như một đứa con ngày nào đấy. Vâng. Thì tôi cũng rất cảm ơn cái tấm lòng của ông bà này. Thì bà cũng bảo là vâng, bà cũng giữ mối quan hệ như vậy đấy. Vâng. Thôi, mẹ dặn vậy thì khi nào mà con gặp lại cô ấy thì con sẽ báo với cô là bố mẹ cô đang tìm. Con cũng báo lại với lại bố mẹ cô là đang tìm cô, thì con sẽ báo lại với ông bà. Vậy nhé. Rồi, bây giờ để con đang dựng nốt mấy cái cột Con làm tiếp. chứ ông Mai đi mua thịt về mấy cái thải. Mà mẹ ơi, mẹ để đấy con làm cho. Mẹ cứ vào nghỉ đi. Thôi con cứ làm đi, mẹ làm xuống đi một lúc. Mẹ ở nhà thì một mình rồi dỗi có làm cái gì đâu mà mẹ làm tí cho nó vui, có gì đâu. Con cứ làm đi. Vâng, phải mẹ xuống cho con một chút ạ. Được bao nhiêu rồi mà con đâu.
Đúng là cỏ rừng. Khiếp luôn.